Thì hello anh em, như anh em đã biết ở clip trước đó mình đã lên được 115 sao và hiện tại thì mình đã lên được 120 chỉ với 7 ván. Chuỗi trận này mình sẽ cập nhật bên kênh phụ và bây giờ thì mình sẽ đưa anh em đến 2 ván hay nhất trong chuỗi trận này nha. Và như anh em đã yêu cầu thì mình sẽ múa floor trên mức ganh này để chiều ý anh em ở clip sau. Anh em muốn thêm vị tướng nào thì anh em hãy comment đi nhé. Và trước khi vô clip thì mong các tình yêu sẽ để lại cho mình một like một sub để tuần sau mình sẽ livestream tổ chức giải vào chiều tối thứ Bảy nha. Vô cùng cảm ơn anh em đã ủng hộ và giờ thì nếu anh em có nhu cầu. Ván đầu mình chơi anh Vi cá Bilo. Tại sao đánh Bilo thì anh em cũng thấy rồi, đó là con Bizan của mình đã bị lụm mất rồi. Bilo là một tướng không khác Bizan nhưng có thể nói là khác 3 thành viên bên team bạn nên mình pick để đánh. Và ngay tình huống đầu sau khi ăn xong con bùa đỏ thì anh chàng Samurai đã thấy vị trí anh xe rồng trong bụi nên mình núp chờ thời cơ. Đợi anh xe rồng tung chiêu vào anh Samurai thì mình liền vào vai cá rồ đớp cứt, nhầm cá mập đớp mồi lao thẳng vào. Cho dù có tốc biến đi nữa thì mình vẫn dư độ cơ động để có thể giúp anh Samurai lật lại tình thế. Sau khi ganh xong thì do tình huống mid lên sẽ chạy lính nên mình farm luôn và anh em nhớ để lại con quái sông cho mid farm khi rơi vào tình huống này nhé. Trong lúc mình đang ngơ ngàng trước sai ma ra thì team bạn đã dứt điểm luôn con rồng. Hoang mang chưa dứt thì thấy em bướm đi vào tầm đánh, không chần chừ mình liền lao vào chém xối xả máu bắn tung tóe thế nhưng khá đen khi ăn hất và phải nằm lại trong tay con ma ra đuối nước. Anh da xanh cũng dứt điểm đi em bướm và khá dễ dàng lùi về được. Sau đó 1 phút hồi sinh ra và dọn xong rừng thì mình cũng vào bụi để rình dập gao cá mập xem anh xe rồng có sơ hở gì không. Thế nhưng ma ra và team bạn đổi mục tiêu sang tà thần và mình cũng lùi vào bụi che đậy khí tức. Trừng trị là không có nên mình cũng bất lực mất tà nhưng hai thằng ăn phải trả giá. Mình vồ hai thằng trụm lại loạn chảm của Zioma nhưng khá đen là chỉ ăn được Bizan còn ma ra phóng pháo chạy được. Một mạng top địch và làm rừng bạn yếu cũng đã là đủ để cho mình cùng top có khoảng trống di chuyển ra bứng luôn móng cây trụ một toàn bản đồ của team bạn. Vừa chiêu định về ăn blue thì Josie gọi anh Vi cá, đàn em gọi anh Vi cá có mặt và đem theo đó là anh chàng Samurai vừa mới chiêu mộ. Mình béo là người đầu tiên phải nằm lại và ngay sau đó team mình không màn trụ mà vẫn băng vào để dứt điểm đi thằng đạo tặc trước sự vùng vẫy bất lực của nó. Thấy đàn em bị bắt nạt, 13 ma ra đến nhưng một mình chị cũng không làm được gì bị mình cùng anh Samurai chém xối xả. Cứ tưởng là mình hẹo nhưng rất may khi đam là không đủ và mình về được với vòng tay của dâu y. Và anh em lưu ý nhé, ở những tình huống lính chạm trụ thì anh em không nên lên ăn bùa mà hãy di chuyển xuống đép nếu cảm thấy tóc về không kịp nha. Tình huống này mà mình ham bùa thì trụ của anh Samurai chắc còn mỗi cái móng. Sau khi hút xong bùa đỏ thì mình cũng di chuyển ngang về hang và định ăn tiếp blue, vừa chém được vài nhát thì bướm combo vào anh chàng da xanh. Mình lập tức bỏ bùa ra hỗ trợ đồng đội, vô thẳng vào và nó có anh Minh Chubby cover. Nhưng nỗ lực câm lặng của anh Minh Chubby chỉ đủ để kéo dài sự sống của con bướm thêm 1 giây trước khi bị mình chém hạ. Minh Chubby cũng không còn gì có thể để cản mình lùi về. Vừa ăn xong blue thì được mid gọi ra và mình cũng khá dễ dàng dứt điểm đi cây trụ mid khi không có sự bảo vệ của nàng bướm. Sau đó 20 giây thì tình huống này mình định bắt đường về của team bạn nhưng đến thì thấy ma ra ở đây. Lập tức vồ vào và sát thương sốc là quá nhiều ma ra không còn khả năng chống cự và làm kịp điều gì bất lực nằm lại trước lưỡi đao của mình. Sau mạng đó thì tà cũng gần ra nên mình vào dọn rừng để chuẩn bị ăn tà. Và anh em nhớ, nên nhường bùa đỏ cho AD vào những lúc chuẩn bị ép trụ vì tầm tay của nó sẽ tận dụng bùa nhanh hơn chúng ta. Tà cũng được ăn khá dễ dàng và lúc này team mình chuẩn bị đẩy điều cả 3 lane để nhắm vào trụ 2 của tất cả các đường. Và trong lúc team mình đang ép thì mình đã thấy con mồi hiện lên, lần này là anh siêu đạo trích, không để nó chuẩn bị. Vừa thấy mình liền tung hết combo vào và sát thương là quá lớn, cho dù rất cố vùng vẫy thế nhưng nhiều đó là không đủ để giúp nó có thể thoát khỏi lưỡi đao của mình. Team mình cũng có được khoảng trống và ép lấy đi được cây trụ 2 cánh dưới của team bạn. Sau khi dọn xong rừng thì phút thứ 8 cũng đã đến và giờ thì lính đã được đẩy lên rất cao thế nên rất đơn giản cho mình có thể dứt điểm đi con tà mà không bị bất kỳ ai ngăn cản. Sau khi ăn xong mình cũng thả dưới vì team đang ép ở trên và cũng dịch chuyển lên khi đàn em gọi. Mình đến thì thấy ma ra bọc đầu và mình lập tức lao vào ngăn đó đánh team mình. Bị mình sốc nó hoảng sợ ulti tháo chạy nhưng nhiều đó là chưa đủ khi chiêu mình đã hồi và nó phải gục ngã. Gio cũng lao vào dứt điểm đi mid team bạn và dứt điểm đi người dọn lính. Vậy nên team mình rất dễ dàng bóc sạch đi 3 cây trụ 2 team bạn. Sau tình huống đó thì team mình có những cái chết cực kỳ quăng game thế nên mình buộc phải kêu team mình đánh kỹ lại. Team bạn tận dụng lợi thế hơn người khi top vừa hẹo mà di chuyển ra với ý định ăn rồng. Mình đọc được thế nên núp sẵn chờ. Hỗ trợ lộ sai và bị kéo ra khỏi vòng. Tốc sang tường thì anh Minh Chubby cũng tốc biến theo truy sát. Siêu đạo trích báo phi tiêu và thế là dâu y gục ngã. Nhận biết team bạn đã không còn gì để đánh.
Mình lập tức quay lại vồ thẳng vào anh binh trúc bi chém ảnh xối xả và ảnh gục luôn tại chỗ. Tiếp sau đó là cô hồn ma ra cũng không thể thoát khỏi lưỡi kiếm khi không còn gì để thoát. Mid đến tốc biến truy sát dứt điểm luôn cả AD team bạn và lúc này thì chiến thắng đã được mở toang khi team bạn chỉ còn mỗi anh xe rồng sống sót để thủ. Liệu có thể 1 cân 3? Tiếc rằng Bizan bên kia không phải là Quidot mà combo còn không chết nổi AD. Lính tràn vào thì bướm team bạn cũng hồi sinh nhưng tốc độ phá trụ của mình vẫn là nhanh hơn và dứt điểm đi ván đấu. Ván này Bizan có thể thủ được thế nhưng chọn combo vào AD bên mình là cực kỳ sai lầm khi mid gần hồi. Tình huống đó nó chỉ cần đứng góc ngang và canh combo hạ đi con xe câu giờ. Nhiều đó là đủ để nó có thể thủ được rồi nhưng rất tiếc anh xe rồng team bạn lại không nghĩ như vậy và thế là 1 sao về tay team mình. Sang ván 2 thì mình trở lại với con bài tủ Bizan và mình ván này đi kèo với Zioma. Kèo này là kèo mình đánh giá dễ vì Zioma muốn hạ Bizan thì phải đánh nhiều nhịp và đợi level 4 thế nên mình sẽ áp đảo ở những level đầu. Nói là làm, mình di chuyển dần nội tại và anh em nhớ dồn lính trước để lên level 2 đừng để nó lên 2 trước sẽ rất khó chơi. Canh lát hit cực chuẩn và khi mình lên 2 thì cũng là lúc Zioma mất hết lướt, không chần chừ mình liền chặn lối về vả liên tục. Dính chiêu 2 làm chậm và liên tục là sát thương được dồn vào, chiêu 1 kèm ngát ngư là án tử dành tặng cho anh Samurai chiến công đầu về tay mình. Kèo này Zioma mất lướt là lao thẳng vào dồn đánh nha anh em, chưa có ulti thì chiêu 2 nó chỉ choáng được 1 lần và 1 lần thì chắc chắn là không đủ. Và một lời khuyên là anh em đi kèo này nên cầm ngất ngư nha. Sau tình huống đó thì mình đã lên level 4 trước Zioma và ảo hãn nó 1 cấp, thấy nó vào bụi. Mình đọc được vị trí và lao thẳng vào thế nhưng tình huống này nó phản xạ cực nhanh né đi con xe. Không có xe thì mình cực khó áp sát, những lần mình tung chiêu là để tách nó ra khỏi lính không cho nó hit kinh nghiệm thế nhưng mỗi lần nhấp nhả là mỗi lần mất máu. Nó chỉ mất có 1 con lính mà vẫn lát hit được con quái xa, lúc này mình vẫn khá tự tin vì ngất ngư gần hồi, ăn 1 hất chiêu 1 cũng đã là đủ để cây máu nó về không. Nhưng ngoài dự tính của mình, nó lên 4 trước và kèm thêm cả tốc biến, quá đột biến mình bất lực nằm lại vì tính toán không hợp lý. Cú hất tung vừa rồi cũng làm mình nhận ra nó đã lên giày kiên cường, mọi sai lầm đều có giá và tình huống này mình phải bỏ mạng. Và nếu là anh em ở tình huống này hồi sinh ra thì sẽ làm gì? Lên phụ team đánh rồng, hay chạy ra ăn lính? Đấy là những suy nghĩ của một người chơi Bizan cơ bản, còn mình đọc map trả thù. Và ngay tình huống này, thấy đà di chuyển của Zioma có phần nhích về thì mình đã đọc được nó vào ăn quái. Tận 2 con quái chưa được ăn thế nên chỉ cần phi xe thẳng vào team ở khoảng 2 con quái thì 80% nó sẽ ở đó. Không ngoài dự tin, mình tông xe xong chiêu 1 ngất ngựa hack não và thế là ấn định mạng trả thù dành cho mình, này thì nhấp nhà thầy. Và tại sao kèo này mình khuyên nên là ngất ngư thì anh em cũng thấy đó. Zioma là một chất tướng hầu như không cần phụ thuộc vào bất kỳ giày nào thế nên khả năng nó lên giày kiên cường là rất cao. Ngất ngư có thể trị được giày kiên cường và tí mình sẽ làm cho anh em xem. Và anh em nhớ mình nói gì không ạ? Là khi đối thủ là tăng cơ hoặc đã lên giày kiên cường thì phương án tốt hơn cho anh em không phải là cứ núp bụi đánh mà sẽ là phi xe ganh cho team nhà. Thằng Zioma đi bộ làm sao hiểu được cảm giác có siêu xe. Và tình huống này team bạn nghe tiếng xe điều đã lùi về thế nhưng em Rui có vẻ chân ngắn nên không về kịp. Mà em ấy sống sao để ra đường bị xe đụng rồi xét đánh chết ngắt mà không thể kháng cự luôn. Sau tình huống đi ganh đó thì mình cũng di chuyển về lên thế nhưng có vẻ Zioma không đạt đủ KPI và bị lò Zion trích điện liên tục, không thể kháng cự và Zioma gục ngã. Khoảng trống được mid tạo đột biến tạo ra, mình liền tận dụng để bào máu trụ cánh top. Chưa bào được bao nhiêu thì thằng Nazok đến thủ lĩnh thế nên cũng phi xe chạy. Quay xe lại thì Zioma đã ra thế nhưng mình khá tự tin khi có hỗ trợ ở đây. Nhưng cú kéo kèm cú hút của nó đã làm cho sự tự tin của mình cuốn theo chiều gió mà bất lực về ăn cục máu, chịu luôn. Sau khi mình về ăn quái thì Zioma có một tình huống di chuyển đi ganh khá ngáo tạo ra cho mình khoảng trống để bóp đi cây trụ của nó. Không thể bỏ lỡ mình liền lập tức di chuyển ra đẩy lính và bứng luôn bóng cây trụ. Và khi đã đẩy lính lên cao thì 100% là Zioma sẽ phải đi ngang và về dọn lính. Đọc rất chính xác thế nhưng mình lại combo quá vội trùng vào lúc nó chiêu 1, không còn gì để thoát và Sóc cũng đến bắn ná liên tục. Và đó cũng là dấu chấm hết cho cái sinh mạng của mình. Một tình huống phải nói là quá dở, mình mà từ từ hoặc sớm hơn một tí thì đã ăn khi mình đã đọc nước di chuyển của Zioma như một quyển sách. Lỗi là lỗi và cái giá phải trả thì cũng đến ngay lập tức. Sau khi hồi sinh ra thì trụ cũng đã bay và bên mình với bên địch đều mất đi một người. Nhưng tình huống này mình đọc được nó đang núp thế nên di chuyển khéo lên trên cánh bát. Nam thanh niên cứ nghĩ mình đã ra mid nên ra farm rất tự tin. Và ở tình huống này Tulen cũng đã đến. Mình chỉ cần thả xe chiêu một khép góc lối về thì cũng đã đủ để khiến nó chạy được lại và nằm lại trong tay ma vương Tulen. Nhiều tình huống anh em không cần quá quan trọng mạng đâu,
chỉ cần đơn giản nhưng đem lại hiệu quả cho bản thân và đồng đội thì cũng đã là rất lời rồi nha. Đừng cố ham mạng mà hãy tạo ra sự chắc chắn trong tình huống, hạn chế được lỗi tận dụng tốt cơ hội thì ganh của anh em sẽ lên vèo vèo. Mém tí thì mình có thêm mạng thế nhưng nắc bên kia ván này múa rất tốt luôn, chừa lại một lướt thế nên rất khó để có thể chạm vào nó. Sau tình huống đó anh Ma Vương đánh kiểu gì bị team bạn bắt lại và lúc này Na Dốc khiêu vũ giữa bài kiều húc luôn con rồng trước sự ngỡ ngàng của team mình. Thấy vậy mình cũng đếm xe thủ lĩnh để tránh mất trụ, quay ra nhìn thì thấy Elsu hấp hối bị nắc dí, mình chạy qua nhưng đã không kịp. Về không về nó quay lại quẹt mình một phát, mình méo ngán vào đấm luôn, nhưng ulti không còn thì thứ mình có thể làm duy nhất đó là đổi mạng. Thua người thế nên team bạn cũng muốn ép vào trụ giữa. Rất may là quay lính đã được mình dọn và lúc này team bạn phải chờ quay sau, nhưng quay sau đến thì Tulen cũng ra nên trụ mid team mình vẫn an toàn. Chắc do phẫn nộ vì dám đụng vào em trụ ngọt nước, anh căn ra xanh Logion phẫn nộ lao thẳng vào trụ làm của highlight kết liễu đi hai thành viên team bạn và cũng phải bỏ mạng. Mình hồi sinh ra thì Nắc cũng vừa hồi sinh ra, đọc map sơ sơ cũng biết nó sẽ chạy vào ăn blue thế nên mình chở thằng rừng vào tìm. Thằng ông cố này ăn con quái nhỏ thế nên né được một kiếp nạn. Nắc thoát nhưng anh Ma Vương bị Gioma tung sát chiều trắng máu, tưởng rằng đã thoát, Gioma không bằng sống chết truy đuổi, cắt kết cho kẻ đánh không có số lùi là án tử khi cái mỏ neo đã tán vào đầu. Mình thì húp mạng lẫn blue, cứ nghĩ là ổn khi ulti gần hồi thế nhưng Nắc méo sợ mình mà quay lại tìm. Mình hơi rén nên cũng đổi giày tránh bị dồn hất, nhưng ở tình huống này, không biết nó đánh tốt hay ăn rùa mà tình huống này nó lại né được cái xe của mình, thế là mình bị Du Y quạt hẹo. Méo hiểu sao mà được luôn, coi như hên trời cứu mày một mạng chứ ăn con xe thì một búa vào đầu là đủ để nó thăng thiên ngắm gà khỏa thân rồi. Và ngay sau khi hồi sinh ra thì tình huống này mình đã thấy Gioma ở top, và anh em có thể thấy quái gần nó là con này, thế nên song lính nó sẽ di chuyển vào ăn. Mà cho dù nó không ăn đi nữa thì đó cũng là đường duy nhất mà nó phải về và phải đi qua thế nên mình chờ Ma Vương vào tìm. Và tác dụng của ngất ngư thì anh em cũng thấy, khống chế không kẽ hở và nó ăn trọn cả combo của mình. Lướt đi kịp nhưng mình không bàn truy sát vì lôi điều rượt đến thì cũng là lúc mà cái sinh mạng nó được về tế đàn nghỉ dưỡng. Lợi thế về người đã có do mình đọc map tốt tạo ra và anh em thấy trên mức ganh này mọi người họ chớp thời cơ nhanh như nào khi ngay lập tức là di chuyển vào để dứt điểm đi con tà. Sau khi có được tà thì team mình chia ra đầy lính, tình huống này mình không vội đầy vì cánh dưới mình đã thấy Phoenix ở đó và chắc chắn quái đã bị dọn sạch. Na dốc hồi sinh ra và len duy nhất không có sai là cánh trên nên nó sẽ di chuyển lên. Đoán được điều đó thì thay vì ra đẩy lính mình di chuyển vào bụi núp chờ thời cơ. Như một quyển sách, Na dốc bị mình đập vị và một con bán tải trong bụi lao ra kết thúc đi cái sinh mạng vừa mới được sống lại của Na dốc. Và nếu không phải là Na dốc thì 80% người thủ sẽ là Gioma nha. Thế nên núp của này chỉ có thể là lợi thế. Team mình cũng phải nói là cực kỳ áp lực khi thả ngay tà cánh dưới. Mình cố ý nhảy vào áp lực câu chiêu của Du Y tạo khoảng trống cho team đánh trụ. Thế nhưng người tính không bằng Gioma tính. Một pha combo nhất kích tất sát loạn trảm quá đẹp kết liễu đi Ma Vương, Elsu cũng phải háp hối. Tầm này không xe cứu thương thì mạnh ai nấy lo đi, đánh nó rồi thì đừng đánh tao. Nhưng khi xe hồi mà vẫn thấy nó dĩ thì mình liền lên xe, thế nhưng có sự hậu thuẫn của anh Voi nên mình cũng lùi. Nhưng Gioma lại truy sát và đây là một sai lầm nghiêm trọng, mình quay lại ngất ngư sát thương được trả là liên tục Gioma nằm lại trước sự bất lực của anh Voi. Không xe nhưng để Bizan áp sát thì sát thương có thể nổ hơn cả sát thủ nhà bạn ơi. Nhưng sự tỏ sáng của Gioma cũng là đủ để team bạn lấy đi trụ hai đường giữa của team mình. Và ở tình huống này, mình thấy trên minimap Nắc vừa đẩy dưới và blue nó thì còn 10 giây. Chắc anh em cũng đoán được rồi và thế là mình phi xe vào team. Nó phản xạ rất nhanh nhưng con bùa thì không giữ được, may cho chú em còn một chiều lướt đấy nhé. Thanh niên bị mình nhá ai còn chắc trứng cút đỏ lờm rồi mà không làm gì được. Nắc mà dám lại gần thì mình tán cho sái cái quai hàm. Lúc này team bạn cũng tận dụng lính cao mà vào ăn rồng, Ma Vương vào lấy sai nhưng đã muộn, nhưng muộn rồng thì đánh người. Thế méo nào xe lại dính vào thằng Nắc làm cho hai chủ lực nó có góc để chạy về. Không mạng thì trụ mình di chuyển thẳng ra đẩy thẳng vào đường giữa. Tình huống này xe có vào mình chớp ngay thời cơ sóc lọ bắn vào mình béo, trúng xe nhưng mình sợ khựng nên combo hơi chậm thành ra nó lướt đi. Nhưng Elsu xuất sắc tung ra phát đạn hoàn hảo kết liễu đi cái sinh mạng của cáo giả Phoenix mang về lợi thế cực lớn cho team mình. Team bạn mất đi xạ thủ và cũng rất nóng lòng để bắt được Elsu team mình. Biết được điều đó mình cùng binh béo vào bụi đem Elsu ra làm mồi nhử. Vừa thấy tâm sáng bắn hụt thì Du Y không chần chừ lao vào với ý định rỉa Elsu. Nhưng đây là dính bẫy, một con xe lao ra và bà mẹ thằng binh béo kéo làm béo gì không biết. Team bạn cũng đến nhưng mình đã được team diều về cùng với thương khung cũng đã được bật.
Và anh em có thể thấy với biểu đồ hồi chiêu này thì biến về hồi máu thì xe cũng sẽ hồi theo để anh em trở lại với combat. Và không để mình phải chờ lâu thì team mình xuất sắc lấy đi 3 đường kèm theo đó là húp luôn ván đấu mang về sao thứ 120 cho mình. Và kinh nghiệm của mình rút ra được khi đi kèo này là anh em nên đem ngất ngư và đánh mạnh ở những level đầu, ép nó càng sớm càng tốt. Và khi thấy nó lên giày kiên cường thì nên ưu tiên di chuyển đi ganh cho team nha, đừng solo sẽ phí thời gian và con Bizan cũng là tướng đánh combat thế nên càng đi ganh càng có lợi. Và nếu anh em đã xem đến đây thì cho mình xin cảm ơn và hẹn gặp lại anh em ở clip sắp tới nhé. Chúc anh em có một ngày thật tốt lành. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.